Rồi giờ mình tắt vô đổ xăng nha. Cài nắp xăng. Nói thật với các bạn là lần đầu tiên mình đi xe nè, mình tắt cái đổ xăng là mình xuống xe mình cài cái nắp này để đổ. Tại vừa thay bằng lái xong nè, trong trường cũng không có dạy chỗ nào đổ xăng, mình cũng biết cài quá trời, cho nên giờ mình làm cái clip hướng dẫn cho các bạn cái cách để cái nắp xăng này ra cho những người, những bạn lần đầu tiên thay xe chạy hoặc mượn xe chạy hoặc là mới mua cái xe lần đầu tiên thì phải biết cài vô cái xăng tắt rồi đó. Bây giờ mình đi vô thay xe. Xe thường là có cái lẫy, nó vẽ là cái hình cái bình xăng. Có xe thì ở chỗ này, nhưng mà chiếc này chiếc Chevrolet, cho nên là nó vẽ nắp bình xăng. Mình nắm gỉ này mạnh lên đó, gỉ hết hất lên đằng sau nó bung. Đây nó bung nắp xăng, bắt đầu mình mở cái này ra để mình đổ. Hoặc là mình ngồi vô cây xăng, bạn ngồi trong xe mình hạ tiếng xuống, mình kéo cái lẫy lên, tắt máy xe và nhân viên tự động lại mở cái lẫy này dặn nắp để đổ xăng cho mình, xong rồi đóng lại. Rồi còn nắp capo sau. Capo sau thì ban đầu mình đi chiếc xe mình cũng không biết, mình ra đây mình nắm, mình gỉ, mình gãi, nhưng mà cũng không được. À, thì cuối cùng là trong đây nó có cái cần, nó có vẽ hình cái chiếc xe với cái nắp capo. Thì mình nắm này mình gỉ lên, nó kêu cái cọc phía sau, thì cũng giống như lẫy xăng vậy. Là ở đây nó sẽ bung lên, yeah. Đó, nó bung lên. Đó, vậy là đóng lại. Rồi còn nắp capo trước. Này nắp capo trước này, cái vẻ hình chiếc xe với cái nắp capo, rồi mình nắm mình bị mạnh lên vậy là phía trước nó bung ra được. Đó, phía trước nó bung ra thì xe nó không được. Cũng thường có cái lẫy ở dưới đây, mình nắm mình nhận cái lẫy lên rồi dở lên. Đó, cái lẫy mình nắm dở lên. Dỡ lên thì đây nó có cái cây để mình chống lên, hoặc là phía trên này nó có cái cây hạ xuống mình chống lên, chống nắp capo lên. Rồi lúc mình hạ xuống thì mình mở cái cây này mình hạ xuống, rồi mở này xuống. Rồi các bạn đừng có để nhẹ nhàng, sợ hư xe, để nhẹ nhàng xuống thì ấn ở đây, nếu mà ấn ở đây nó dễ bị móp khu vực này, nên là mình để cao một tí. Đã, xong.